Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 12, lúc này Hầu Phí và Hắc Vũ đi phía sau mới nói cho Tần Vũ biết 3 ngày sau bọn họ sẽ phi thăng thượng giới. Tần Vũ giáng nở một nụ cười thở dài gật đầu. Bọn họ bên nhau lâu như vậy, lần này đúng là không nỡ rời xa. Sau đó cả ba tiếp tục tiến về phía trước. Tần Vũ cùng với hai huynh đệ của mình trò chuyện khi có thể. Bọn họ rất trân trọng những giây phút cuối cùng được ở cạnh nhau tại phàm nhân giới này. Cuối cùng cũng vượt qua khu vực đầm lầy, bước chân tới một tòa kiến trúc giống như là một cung môn. Nơi đây chính là Thanh Vân Lộ trong truyền thuyết. 10 phần chắc 8-9 cửa ải khó khăn chính, nhưng bảo vật rất có khả năng ở trên tầng trời thứ 9. Con đường đá xanh xuyên qua giữa cung môn, ở hai bên khắc hai dòng chữ thật to: nhất nhập Thanh Vân Lộ, độc thượng Cửu Trọng Thiên. Vậy mà chỉ được duy nhất một người tiến vào Cửu Trọng Thiên. Tất cả lúc này đều chấn động. Tất cả đi đến bước này rồi đều muốn xem Thanh Vân Lộ là cửa ải khó khăn tới mức nào, vì thế đồng loạt tiến vào trong. Lúc này được một phen kinh hãi, toàn bộ kiến trúc trước mắt hoàn toàn được tạo ra từ bạch ngọc, ánh sáng chiếu qua trong suốt, xung quanh thanh ngọc kiều còn có những đám mây xanh bay lơ lửng, làm cho mắt thường căn bản không cách nào thấy được bên trong thanh ngọc kiều chứa đựng những gì. Lúc này quang mang kim sắc trên thanh ngọc kiều sáng lên hiện ra quy tắc: muốn tới Cửu Trọng Thiên phải qua Thanh Vân Lộ. Thanh Vân Lộ mỗi lần chỉ có thể cho một người đi qua, chỉ sau khi người đó thành công vượt qua hoặc giả thất bại tử vong, người tiếp theo mới có thể đặt chân lên Thanh Vân Lộ. Nếu như hai người cùng bước lên Thanh Vân Lộ, cả hai chắc chắn sẽ mất mạng. Tới được Cửu Trọng Thiên sẽ có trọng bảo tưởng thưởng cho các ngươi. Thanh Vân Lộ vừa dài vừa nguy hiểm, trên nghiễm tràng cũng có để lại cực phẩm nguyên linh thạch. Người tiến nhập nghịch ương cảnh có thể dùng cực phẩm nguyên linh thạch để bổ sung công lực đã tiêu hao. Thế nhưng bọn họ tìm xung quanh không thấy một viên cực phẩm nguyên linh thạch nào. Sau khi bàn bạc, bọn họ quyết định để thủ hạ mỗi phương đi đầu. Các vị sứ giả cùng với tông quật, Phương Điền không được xuất phát trước. Tần Vũ vì muốn ở lại đoàn tụ thêm với Hầu Phí Hắc Vũ nên chấp nhận đi sau cùng. Tất cả đều đồng ý, bởi theo cách nhìn của bọn họ, vị trí sau cùng này cũng không đáng để tranh chấp. Hơn nữa công lực của Tần Vũ lại thấp, không có ai xem Tần Vũ là đối thủ cạnh tranh cả. Bọn Man Can, 6 đại thủ lĩnh cũng tụ tập lại thương lượng. Cuối cùng quyết định thứ tự người vượt Thanh Vân Lộ, đồng thời mỗi người ở tại Bạch Ngọc Quảng Trường đều lưu lại linh hồn ngọc giản của mình. Người đầu tiên may mắn có cơ hội vượt Thanh Vân Lộ chính là Minh Thiện chân nhân. Minh Thiện chân nhân sắc mặt có chút khổ sở, người đầu tiên vượt Thanh Vân Lộ tuyệt đối là người chịu nhiều nguy hiểm nhất. Chỉ là bọn Minh Thiện chân nhân có tư cách để phản đối quyết định của 6 vị thủ lĩnh sao? Sau khi hắn tiến vào một lúc thì không nghe thấy tiếng bước chân của hắn nữa, mà Bạch Ngọc vỡ vụn thành từng mảnh, hiển nhiên là đã mất mạng. Theo sau là Vu Hắc thuộc hạ của Đỗ Trung Quân, bất quá đi xa hơn hắn một chút, nhưng sau tiếng hống vang lên cũng theo hắn đi chầu Diêm Vương. Theo tiếng hống này, Ngao Phụng cùng Man Càn sớm đã phát hiện ra đó là một quần trục. Vì thế cả hai đều không giữ được bình tĩnh, hiện giờ như lão hổ chuẩn bị cắn người, toàn thân toát ra một loại khí thế cuồng loạn. Sau đó từng tên thủ hạ các phe tiến vào nhưng đều nhận kết cục bi thảm. Thế nhưng lúc này bầu trời đột nhiên bắt đầu chấn động, một loại năng lượng đặc thù từ từ bao trùm lên toàn bộ nghịch ương cảnh. Nhưng cấm chế của nghịch ương cảnh đối diện với năng lượng này cũng không có cách nào cản trở. Lúc này Man Càn, Tông Quật, Hoài Nhan, cả bọn đều quay sang nhìn về phía ba người Tần Vũ. Bọn họ đều nhận ra được dáng vẻ chia ly của ba huynh đệ, cũng biết Hầu Phí và Hắc Vũ quả thật đã tới lúc phi thăng. Đạo đạo quang hoa từ không trung hạ xuống, trực tiếp bao bọc lấy Hầu Phí cùng Hắc Vũ. Dù bị quang hoa chói mắt bao trùm, nhưng Hầu Phí Hắc Vũ vẫn nhìn chằm chằm về phía Tần Vũ. Trong lòng bọn họ đều có một mong ước, mong cho Tần Vũ có thể sáng tạo thành công tinh thần công pháp, để rồi phi thăng thành công. Lúc này trừ Dư Lương tiến nhập thành công Thanh Vân Lộ, thì đám thủ hạ các phe theo sau đều bỏ mạng. Hiện tại đã tới lượt của 6 đại cự đầu: Man Càn, Hoài Nhan, Đỗ Trung Quân, Tông Quật, Phương Điền, Ngao Phụng. Đến đây thì hết tập 13/4 tinh thần biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.